with great virtues out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tạng thịnh, vì thứ pháp hồi cập nhật thiết chúng sanh. Tình chiến diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liều sanh thoát tự ly khổ đắc lạc, tốc chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sa Đan Thô Su Che Do Ye Ơ La Hở Đi San Miao San Pu Tô Xie. Nam mô Tát Đắc Tha Tô Ya Đa Ya A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bộ Đà Tọa. The unsurpassed, deep, profound, subtle and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu. 我今见闻得受持，愿解如来真实义。O Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good knowing advisors, Amitabha. 诸佛菩萨、地藏菩萨、是父上人、各位比丘尼、各位上智士, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Địa Tạng Bồ Tát, Hòa thượng Tuyên Hóa, quý sư cô và quý vị thiện tri thức, A Di Đà Phật. On slide 1355, tấm 1355. Moreover, contemplator of the world sounds, Bodhisattva. If there are people in the future whose food and clothing are insufficient, who find their effort thwarted, or who endure sickness and ill fortune, whose families are not peaceful, whose relatives are scattered, or who are bothered by unfortunate occurrences, or who are often startled in their sleep by dreams, upon hearing the Bodhisattva's name and seeing his image, just recite his name a full 10,000 times with extreme sincerity and respect. Those inauspicious matters will gradually be eradicated, and they will attain peace and happiness. The food and clothing will be abundant, and even in their dreams, they will be peaceful and happy. 复次万世印菩萨若未来世肉畜人等衣食不足求者歪愿违愿歪入境Oh, there she is. Okay, what are you doing? Go ahead and read. Let me give me a break. Guai yuan.
遍满万变，是诸恶不如意事，渐渐消灭，即得安乐。衣食丰盈，乃至睡梦中，悉皆安乐。丰益，丰盈，这个是益，是念益或是盈？丰益啊，谢谢。Lại nữa, này Quán Thế Âm Bồ Tát, vào đời vị lai nếu có những người nào ăn mặc không đủ, cầu gì cũng trái nguyện, hoặc nhiều bệnh tật, hoặc nhiều sự hung suy, nhà cửa không yên ổn, quyến thuộc bị phân tán, hoặc các hoạnh sự cứ xảy đến làm thiệt thân. Khi ngủ thường mộng thấy điều kinh sợ, những người như thế khi nghe danh hiệu của Bồ Tát Địa Tạng, thấy hình tượng của Bồ Tát Địa Tạng mà chí tâm cung kính niệm đủ 1.000 biến, thì những sự không như ý sẽ tiêu sạch lần lần, liền được an vui, đồ ăn mặc dư dật, cho đến trong giấc mộng thảy đều an vui. Okay, another advantage of reciting the Bodhisattva's name, when food and clothing are insufficient, or when you're in suffering, that's not a good thing to have happened to you. Chuyện ăn uống mà ăn mặc không đủ là chuyện đối với là người rất là khổ sở. There is an anecdote in back then. There is a rich man, an elder. His family is extremely wealthy. Từ xưa có một cái gia đình đó rất là giàu có. Go ahead. Oh, she can read Chinese too, huh? Okay. 老师说，就是以前有一个家庭里面很有富有的家庭，过去没做好。于是看见新来今者，没错，Are we talking about the same? Okay, sorry about that. I'm a little bit spaced out. Yeah. So there is a rich man from a rich family, and one time he was robbed, and they took everything of value in his house. Có một lần bị đánh cướp, mà cướp hết tất cả của cải tài sản. 所以那个时候有一个很有钱的人，他被这个群贼劫掠，所以他家里面的东西都被抢走了。And he got nothing left. That's why his wife and his children even left him, including the servants. They or relatives. They avoid him like the plague. 所以他的这个妻子还有他的仆人们呢，就离开他了，是不是？舍弃。So he was forced to go begging to sustain himself, and he encountered
a lot of slandering, a lot of derision. They made fun of him, and they looked down upon him, and therefore he then realized. He made a comment. He says, he says that if you are poor and you're destitute, whether you come and go, or you enter or you stop. It's very 言说俯仰是什么意思？我不知道，我不晓得，阿姨是什么意思？仰就是养育的意思。It says when you're poor and you're destitute, it's rather unbearable. 所以，他就必须被强迫去乞讨。那他在乞讨的过程中，就遭到人家的这个轻蔑，以及就是看轻他这样子。所以，于是他就是说了一句话，他就发现说，原来作为这个贫穷下很苦这样子。This is because he used to have everything, and now he has nothing left, and he realizes that now he knows how the other side feels like. The people on who are poor and destitute the life is like, and he realizes it hurts so much. It is so painful. It's so unbearable. 法师说，因为这就是因为他以前曾是很富有的人，所以当他变成贫穷的时候，他就感觉到非常的苦，他没有办法忍受这个贫穷的苦。Thành ra cái ông này bị đến cướp hết á, thì lúc mà hết của cải tài sản á, thì vợ con nó đều nó bỏ đi hết, nó đi chỗ khác, nó ruồng bỏ ông á. Ngay tôi tớ cũng là bỏ chạy luôn nữa. Cuối cùng ông bấn quá, ông phải đi ăn xin thì bị người ta vừa khinh khi vừa đuổi vừa chế nhạo. Thành ông mới than, ông mới nói tôi không ngờ rằng cái cuộc sống của những nghèo khổ mà nó đau đớn, nó khổ sở như vậy. The poverty is like the difficult illnesses. It's very hard to overcome. 贫穷呢，就好像这个很严重的这个疾病一样，如遇死病难可治疗治。Giống như cái nghèo khó, giống như là cái bệnh nan y khó mà rất khó chữa. It is also unbearable. Poverty is so unbearable. 而且非常的难忍耐。It's unbearable because you meet a lot of difficulties and you have to endure hunger, endure the cold, endure the enmity, endure being looked down upon, being scolded. Those types of sufferings. 他的这个苦呢，就是说你必须要忍受，譬如说像饥饿之苦，或者是被人家看轻的苦，或者是寒冷等等。Cái nghèo khó nó rất là khó mà nhẫn, là tại vì
Tại vì mình chịu nhiều những cái khó khăn quá này, mà nhất là mình bị đói này, bị lạnh này, bị người ta giận hờn này, bị người ta kinh khi này, bị người ta chế nhạo này, bị người ta khỉ bán này. Thành ra cái đó là nó khổ sở không thể tưởng được. Nhất là bị những cái người thân thuộc của mình né mình như là né bình vậy đó. Né bị bệnh dịch tả vậy đó. Especially you are abandoned by your relative who avoid you, who stay away from you like they stay away from the plague. 所以尤其是像你的亲戚朋友们都不愿意理你，都会躲着你这样子。Any questions or comments? Okay. Next slide, 1360. And if that is so in particular you do not get what you want or you endure the sicknesses, then the sickness is very tough because either it makes you unable to go to work, make money, or when you're sick you can't get help because of lack of medical insurance. And on the other hand, the other aspect of the difficulties is that you have a lot of inauspicious events. Nothing works at all. Okay, and internally at home, the family is not peaceful. So if you encounter those difficult conditions, then you should practice reciting the Bodhisattva's name, and you get some help. 所以比如说你会遇到比如说求者乖怨，就是你没有办法得到你所求，还有很多疾病。那很多疾病的时候，你就比如说你日常生活就很难可以过得就会很多痛苦，然后还有多凶衰及家宅不安，所以这个时候你就要念这个菩萨的名号。Chẳng hạn như những cái chuyện mình muốn mà không được thỏa mãn như ý đó, hoặc bị bệnh tật nó phiền nó tại vì bị bệnh đó, thì mình không thể đi làm việc được, thành cũng không có tiền, mà hoặc là bị bệnh thành không được bảo hiểm sức khỏe, hoặc là chuyện khác là mình có thể những cái chuyện mà nó không được may mắn nó xảy ra, không có chuyện gì nó xảy ra nó rất chuyện xui xẻo không. Hoặc trong gia đình đó, nó không được nhà không được yên, không được hòa hợp với nhau. Những trường hợp như vậy thì quý vị nên tụng hồng danh ngài Địa Tạng Bồ Tát thì sẽ được giúp đỡ. See the thing that you should be aware of is that you need to know these particular Dharma doors and these particular means of relief, so that you get some help. Because people when they run into difficulties, they don't know where to turn for help. 所以说这个你了解这个。你要知道这些法门，就是说，当你遇到这些困难的时候，你就知道去哪里寻求帮助。Because it's a matter of knowing that you need to plant blessings so that you can get turn things around. 重点就是你要去种福，所以到时候你需要帮助的时候，就可以有这个福报。Phải nhớ là lúc mình gặp những cái hoạn nạn, những cái khó khăn thì biết cách mà những cái phương tiện, những cái phương pháp để mà mình giải cứu nó. Chứ còn mình biết là mình phải làm cái gì khác biệt để mình trồng phước, chứ không phải làm chuyện mà thiếu sáng suốt. Okay. So this is the difference between understanding what to do and where to turn for help instead of doing something desperate you regret later. You only sink deeper. 所以就是说，了解说你去找对的地方可以帮助你，
会比 phải 你 hiểu là việc biết cái cách phương pháp để mình giải quyết những cái vấn đề khó khăn như vậy. You see, what happens is that when you go to school, universities and to college, they teach you how to succeed. They don't teach you how to handle failure. Cái thật là khi quý vị đi học á, là quý vị chỉ học cái phương pháp để mà thành công. Không ai dạy quý vị những cái gì làm cái gì để lúc mà thất bại hết. 一般我们去大学念书的时候，他主要是教你都是如何成功，他都没有教你怎么样去失败的时候该怎么办。And in particular, what I blame the education system, what I fault the education system on is that they make you too self-reliant. They give you a false sense of reliance on your own abilities. 而这个，我觉得现在的教育的系统，就是它让你们觉得你们可以太相信自己了。Cái nền giáo dục bây giờ nó sai lầm, bây giờ là nó có khuyết điểm rất lớn, là họ cho mình một cái tự tin mà nó hơi quá đáng. Cứ nghĩ là cái gì mình làm cũng được. You believe there is nothing you can't handle. And it's a false sense of self-reliance. 就是说，他给你一个假象，让你觉得说你什么都可以做得到。All right. Questions or comments? Có ý kiến thắc mắc gì không? Yes. When you say recite, are you talking about now reciting Earth Store Bodhisattva's name or reciting Amitabha or what? This portion here says you recite the Earth Store Bodhisattva's name 10,000 times. Okay. And what you do is instead of sitting there and mope and complain and get desperate and think in circles and you don't know what to do. Instead of doing that, you recite the Bodhisattvas 10,000 times. It's a lot more productive. It's that simple. It clears your head, and you're creating blessings that could turn things around. If you just really sincerely believe in that, things will turn around very quickly. How do you pronounce Kshitigarbha's name? You can do Earth Store Bodhisattva in English, in Chinese, Vietnamese, it doesn't matter. Doesn't matter at all. Yeah, you can do Chinese, you can do Dizang Pusa. Yeah, Dizang Pusa. Dizang. D-I-Z-A-N-G. Pusa. P-U-S-A. Okay. Cái hỏi là niệm gì? Niệm tôi nói ở chỗ này cái kinh nói là mình nên niệm ngài Địa Tạng Bồ Tát một vạn biến. Thì như vậy thì thay mình ngồi đó mình khóc lóc, mình than vang, mình cầu Chúa, than vãn, thì mình niệm danh hiệu ngài Địa Tạng Bồ Tát một vạn lần mà chí tâm mà niệm như vậy thì thứ nhất là nó cho mình cái trí nó sáng, nó bình tĩnh lại. Và nếu như thiệt sự mà quý vị có thành tâm như vậy thì cái hoàn cảnh nó đổi rất là lẹ, nó chuyển được. 他的问题就是说，那要念什么菩萨的名号？那法师就跟他说，你就念地藏菩萨的名号，念100遍，还是1000遍？1万。哦，1万遍，对不起。然后，就可以帮助你。So the situation turns around a lot quicker if you are more sincere in your recitation. 所以，当你如果诚心的话，它可以帮助你改变你的情况，可以很快的帮助你改变你的情况。Okay, questions? All right. 1361, 1361. Moreover, contemplator of the world's sounds, good men and women in the future who must enter mountain forests,
cross over rivers, seas, and other large bodies of water, or pass through dangerous roads for the sake of earning their own livelihood. For public or personal affairs, matters of life and death, or other urgent business, such people should first recite the name of Earth Store Bodhisattva a full 10,000 times. The ghosts and spirits of the ground that pass over will always surround and protect them in their walking, standing, sitting, and lying down. The peace and happiness of those persons will constantly be preserved, so that even if they encounter tigers, wolves, lions, or other harmful or poisonous creatures, the creatures will be unable to harm them. 复次观世音菩萨，若未来世有善男子、善女人，或因至身，或因公私，或因生死，或因急事入山林中，过渡河海，乃及大水，或经险道，世人先当念地藏菩萨名万遍，所过土地，鬼神护卫，所住坐卧，永保安乐，乃至逢于虎狼狮子，一切毒害不能损之。 Lại nữa này Bồ Tát Quán Thế Âm, vào đời vị lai nếu có người thiện nam, thiện nữ nào, hoặc vì việc làm ăn sinh sống, hoặc vì việc công chuyện tư, hoặc vì sự sanh sự tử, hoặc vì việc khẩn cấp mà phải vào rừng lên núi, qua sông vượt biển cho đến gặp nước lớn, hoặc đi ngang hiểm đạo, người đó trước tiên nên niệm danh hiệu của Địa Tạng Bồ Tát một vạn biến. Thì đi qua nơi nào cũng có các vị quỷ thần hộ vệ, đi đứng nằm ngồi mãi mãi được an lạc, cho đến dẫu gặp cọp, sói, sư tử cùng tất cả mọi thứ độc hại cũng đều không thể làm tổn thương đến được. Furthermore, if you need to go into dangerous areas for matters of life and death or other urgent business, okay, then you should first consider reciting the name of Earth Store Bodhisattva 10,000 times. Okay, then you will obtain protection from the Bodhisattva. 尤其是当你必须要去做比较危险的事情，或者去比较危险的地方的时候，你应该先念地藏菩萨名号10000遍，可以得到帮助。 Cái này nó quan trọng. Quý vị chẳng hạn như sắp đi tới những chỗ nguy hiểm, đi xa này nọ, thành quý vị nên niệm cái danh hiệu của ngài Địa Tạng Bồ Tát một vạn biến thì sẽ được bảo vệ. Why is that? Because Earth Store Bodhisattva is very well known by the local spirits and ghosts. 为什么呢？因为地藏菩萨是地方的鬼神都知道的。 Tại sao như vậy? Tại vì ngài Địa Tạng Bồ Tát á, là ngài những cái địa thần, địa quỷ nó biết danh hiệu của ngài. Thành khi mà quý vị mà mình niệm một vạn biến như vậy là quý vị cầu cứu ngài, yêu cầu ngài bảo vệ, thành tụi nó nghe nó phải để nó phải tới nó bảo vệ cho quý vị. So when you recite his name for a full 10,000 times, so you're asking for his protection, and therefore these ghosts and spirits will come and protect you in deference to the Earth Store Bodhisattva. Let me tell you, they owe Earth Store Bodhisattva big time. That's why when you ask for his help, they must come and help you for them to repay the Bodhisattva's kindness to them. 所以说，当你念这个地藏菩萨名号10000次的时候，你等于就是希望地藏菩萨可以保护你。所以说，因为他们都所以这些鬼神就会来保护你，因为他们要报答地藏菩萨对他们的恩惠嘛。 Chứ thật là những cái người quỷ thần á, những cái người quỷ thần á, họ biết ơn với ngài Địa Tạng Bồ Tát. Ngài Địa Tạng Bồ Tát là thường làm ơn cho những cái vị quỷ thần này rồi. Thành khi quý vị mà niệm cái danh hiệu ngài Địa Tạng Bồ Tát một vạn biến như vậy là quý vị đang cầu cứu ngài, yêu cầu ngài tới ủng hộ cho quý vị. Thì làm như vậy thì những cái người quỷ thần này á,
nó phải tới, nó bảo vệ để nó làm gì? Nó trả ơn lại những cái lòng tốt của Địa Tạng Bồ Tát. Any questions here? Yes. You say not getting stuck on 10,000. I mean, you should make some effort to actually count, or how are you counting 10,000? Or don't worry about that. 10,000 times is only means you could try to stick with 10,000 times, or the main thing is that 10,000 times is a large number. It requires you to recite His name for quite a while. It's not going to be like a few minutes. It takes a little bit longer than that, than a few minutes for most of you. And when you do that, the 10,000 times is a trick. It's an expedient to help you concentrate better. The objective is to be sincere. If you are truly sincere, if you really have the kung fu, then you can recite only a few times. It has the same effect. Okay, for example, Ước who sings, he has some real kung fu. He can try 2 or 3 times and see if it works. 他的问题就是说，这个10000次呢，是不是就是他问题就是说，有时候这个10000次是不是要让你就是一直要去算它这样10000次？那法师的意思就是说，不要，你们就是要诚心的念。当你真的有功夫，然后你很诚心的念的话，其实你念几次它就是会有效的。但是这个10000次是帮助你可以cái câu hỏi là 专心。một vàng miếng là sao? Cần phải đếm là sao? Tôi nói một vàng miếng thiệt ra một cái phương tiện thôi. Tại vì nó số lớn, không thể nào nổi trong vài phút niệm xong được. Thành ra cái số lớn như vậy bắt quý vị phải niệm như vậy thì từ từ cái tâm nó dễ chuyên tâm hơn, được chú tâm được. Cái quan trọng này là để quý vị phải chuyên tâm. Nếu quý vị thiệt sự có công phu mà chuyên tâm được thì ra không cần niệm 10.000 đâu, niệm vài lần là đủ rồi. Để mấy người đó công phu cao dễ sợ, như ông Ước vậy, công phu làm gì mới được. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? Thưa thầy cho Phật tử hỏi là Ngài Địa Tạng có lời đại nguyện là nếu Ngài không độ hết địa ngục thì Ngài không thành Phật. Xin thầy giảng. Question is, Earth Store Bodhisattva has a vow. He says, if the hells are not empty, I vow not to become a Buddha. So can you elaborate on that? 他的问题是说，地藏菩萨有发一个愿说，如果这个地狱那个不空的话，他不成佛，可不可以请法师讲解这个愿？ First of all, is it possible that the hells will be empty? Đầu tiên hết, let's talk about let's take the first portion. Can the hells be empty? Coi cái phần đầu tiên hết, là cái địa ngục nó có thể không được không? 第一点就是我们先来看说这个地狱是会空的吗？Somebody says no, có người nói không. Text 有人说是不可以的。你说 Is it possible? Temporarily. If it's temporarily, then it's not empty. His vow basically says, unless it becomes empty, I will not become a Buddha. That's what he says. He just says it's not temporarily empty. That's for Thomas' vow. It's not the Earth Store Bodhisattva. Có người nói là tạm thời mà không được không? Tôi nói tạm thời không có tính. Tại cái đó là cái lời nguyện của cái ông đó nói thôi, chứ còn Ngài Địa Tạng Bồ Tát nó nói là cái nguyện Ngài là cái địa ngục nó phải hoàn toàn không hết. Thì Ngài mới thành Phật được. 他说可能是暂时的，法师就说如果是暂时，那就不代表它是空的。Okay, before it becomes empty, it's a lot of work, isn't it? 所以说在它要空之前呢，是必须要做很多的工作。
对不对？才可以到达。trước khi mà cái địa ngục nó thành không á, là phải cứu rất nhiều người, phải không? Alright. Now, the hell's residents, to save them is a lot harder than saving us, isn't it? I mean, we are humans. We are suffering big time here, and the hell beings are suffer a lot more than we do, and therefore the work is even harder than saving us humans. 再来呢，要救地狱里面的众生，会比要救我们这个人类更难，对不对？ Thì loài người á, cứu đã khó rồi, là tại vì chúng mình khổ lắm, cứu mà nói không nghe nữa, loài người nó dạy không nghe lời, cứu rất là khó, xuống địa ngục cứu còn khó hơn nữa, đến như vậy rồi còn nói là phải đòi không nữa. It sounds like it's not a good proposition, is it? I think it's not a good way to become a Buddha. Yeah, it's not very good job. 老师说，这听起来是 There must be easier ways to do it. 是一份很难的工作，对不对？ Thì thấy nó công việc nó thấy khó khăn quá, tại vì sao mà khổ sở như vậy? Tại sao kiếm cái gì công việc gì mà nó dễ làm, dễ thành Phật hơn một tí? So what do you think? So why does it even have to be empty? Why won't we say, let's say I will not become a Buddha unless I save, let's say 2 million people or 1 billion people? 所以你们觉得呢？为什么地狱要空呢？那为什么他不发愿说，如果我救了200万人，我就成佛呢？ Tại sao quý vị nghĩ tại sao Địa Tạng Bồ Tát nói bây giờ nó khó khăn như vậy thôi, mình cứu khoảng chừng một tỷ người là đủ rồi, mình cứu một tỷ người là công đức quá lớn rồi, or maybe 2 billion or 3 billion, that's good enough, isn't it? Yes. You such cheapskates. mấy người muốn thành Phật có đòi thương lượng để thành Phật không à? 有人说对，有人说救200万人、2000亿人就已经不错了。Okay, so the health. Okay, there are two aspects here I'm trying to point out to you. Number one, the task at hand to save these beings are very, very difficult. It's not fun. And yet he adds on top of it, he adds something that's virtually that's impossible to happen. The hells are empty. Okay, so he chooses something very difficult to do, and then he chooses something that cannot be done. Thì nói cách khác, nhắc lại cái gì như vậy này, Ngài làm một cái nguyện đó, chọn cứu cái loại người tệ nhất. 基本上这个地藏菩萨就是选择做一件几乎不可能做到的事情。You know, if I had a choice, I say I choose to only save dentists. Bless you, Master. 老师说，如果我有选择的话 all 呢 the dentists of the world. Okay, I say I will not become a Buddha unless all the dentists become, are saved by me. That's good enough. Why is it dentist? Be happy you didn't say lawyer. Okay, and nurses. And nurses. Okay. Okay, there you go. Now you're talking. Yes. Okay, that's good enough, isn't it? I mean, like there are lots of dentists and nurses in this world. 老师说，如果我有选择的话，我可以选择只要救这个世界上所有的这个牙医跟护士。他说，这不就很好了吗？因为世界上有非常非常多的牙医跟护士。Như quý vị có thể làm cái nguyện để cứu nha sĩ hoặc là cứu mấy người y tá thôi là đủ rồi. Okay, here this is equivalent to give you a feel it's like you saving Osama bin Laden's. It says, I only specialize in saving the worst evils, the worst beings at all on this earth. That's what I want to save.
Instead of saving dentists, I'm saving Osama bin Laden's. I'm only saving the Hitlers. I'm only saving the okay. That's all. That's all I want to specialize in saving. Charles Manson is still. 法师说，或者是他要专门就是救这个极恶的人，譬如说像宾拉登啊，或者是希特勒啊这样子。Tức là nói cách khác là ông này chuyên môn đi cứu hàng người mà tệ hại nhất, mấy người mà độc ác nhất trong cái thế gian này, là ông chỉ muốn cứu mấy người đó thôi, không muốn cứu người đàng hoàng. He does not want to save dentists, by the way. He says no, dentists are I don't want to save them. I only want to save the worst kinds. That's what he's saying. That's about. Tôi lên nguyền như vậy đó, là tôi cứu những cái người mà tệ nhất, mấy người tốt tôi không cứu. 意思是说，地藏菩萨等于是在说，他只要救极恶的人，他没有说他要救像牙医呀、或者是护士这样的人。And then he says, I will not stop saving these beings because basically all the evil people, they always want more evil people being born every day. 而且他说他不愿意，他的意思就是说他不会停止，因为基本上这些恶人是不会绝的。So what do you think? Cái gì nghĩa là sao? 所以你们觉得呢？ nghĩa là cái đại khái này nói á, nghĩa là nó không giới hạn, cái tâm người này không có giới hạn mới thành Phật được. Cái tâm quý vị còn giới hạn, thành quý vị không bao giờ thành Phật hết. So in essence, the reason behind this is that the vow, the nature of the vow is infinite. That's how you become a Buddha. You cannot become a Buddha unless your mind becomes infinite. Right now, you are suffering because, and you are so far away from this fruition and enlightenment, is because your mind is too finite. You're just too petty. Ask RJ. All he cares about is himself. His future. That's it. What's wrong with that? At least I'm caring about my future. It's a good. It's good. That's improvement from a few years ago. 法师说，基本上这个愿呢，就代表他发这个愿代表他是无限的，所以你要有这个，你的心要能够是有这个无限的想法，你才会可以成佛。那像我们现在没有办法，是因为我们的心念都还是很狭小的。I can't believe that somebody can come to the temple, ask a hard question, and walks out of my answer, even before hearing my answer. Some people are so impolite. I'm so hurt. I thought I gave such a good explanation, and he's not even here to listen to my explanation. 法师说。他很受伤，他没想到有人可以来这边问一个很困难的问题，法師講了這麼好的答案，結果他沒有聽到就走了。Người lần đầu tiên tôi gặp, lần đầu tiên bước vào chùa, lần đầu tiên thấy cái mặt như vậy, hỏi câu cho hóc búa, hỏi câu hóc búa xong là không thèm nghe trả lời. Mình đang cố gắng mình trả lời, người ta giảng từ từ, người ta thấy cái phát tâm sâu, bỏ đi về trước. Thầy rầu cũng không thể tưởng được. Mình tưởng mình trả lời hay, người ta phải trầm trồ khen ngợi rồi đồn người ta tới nghe tiếp, không có đâu, không thèm nghe luôn nữa. Có những người có những khổ thiệt. Bởi vậy mấy cái người đó mới đáng cứu. That's why they deserve to be helped. Bây giờ tôi nói hồi sáng tôi kể chuyện mà tôi thấy những người mà tầm bậy tôi không cứu như vậy. Mấy người tầm bậy không đáng xứng đáng để mà cứu. That's why you know, this morning I talked about someone being going a little bit crazy up here, and I've known it for 2 years now. I don't do anything, even though it comes to the temple. None of my business. You know, it's not worth it.
I leave it to Dizang Pusa for him, Earth Store Bodhisattva to help him. It's not my business. I'd rather help dentists and nurses. Most time. All right. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? You know what it means? You know, it means that it's obstruction. It's called obstruction. I'm joking, of course. Okay, don't take me literally. You know, RJ says this guy has no compassion whatsoever. You're right. I have no compassion whatsoever. I love it. No, it is called obstruction because you have the chance to learn something important, and yet it's a chance to free your mind. See, the whole point of the answer is that your mind is limited. Your mind is so limited, and if you don't have enough blessing, you don't even get to hear that. Cái đó quý vị nghe là đừng hiểu lầm tôi nói đùa quý vị vậy thôi nhé. Thiệt ra cái lý do mà nó xảy ra như vậy tại vì vấn đề là bị cái phước nó chưa đủ, thành ra cái có cơ hội tới để được giảng một cái khía cạnh của cuộc đời mình, thấy rằng cuộc đời mình nó có eo hẹp đi, cái tâm mình nó có eo hẹp đi, cách suy nghĩ nó có eo hẹp đi, cái cách nhìn mình nó có eo hẹp đi. Mà khi mà gặp được cái pháp như vậy rồi không có quyền nghe, không có phước để mà nghe。法师就说，就是他的这个业障，他说他的障很重，所以当这个答案其实就是在讲说你的心念是现在很狭小的，那但是如果你的福报不够的话，你就没有办法听到这个答案。It's funny because I was talking to the nuns privately, and I'm sure some of you overheard it in Vietnamese. I didn't translate it on purpose, but I was talking about my Dharma brother. I have a monk my colleague who I knew from long ago when I was still a Shami, a novice monk under Master Xuen Hua. He and I were very close. 法师说他在吃午斋的时候，有在私底下有在讲这个法师之前是沙弥的时候有一个师兄。Thì lúc trước tôi nói hồi nãy nói chuyện mấy sư cô đó mà nói tiếng Việt thôi, không muốn nói tiếng Anh là tại vì không muốn dịch ra chuyện đó để nói cái gì là nói kể cái chuyện ông sư huynh của tôi đó, ông thầy ông Viên Giác đó là cũng xuất gia một đời một lúc dưới ngài Tiên Hóa cách đây gần 20 năm rồi. And we went through a lot together. We used to be very close, and now he's in Apple Valley with his own house and everything. And you know, I talked to him 2 days ago on the first of the year to wish him a new year, because in the back of my mind for the last 3 years I tried to help him. I tried to help him cultivate, because this guy, what I admire about this guy is that he wants to cultivate. 法师说当时他们非常的这个很亲近哈，那法师说他现在在 Apple Valley 有一个房子，那法师大概2天前才跟他通话，那因为这3年来法sư是想要帮助他修行。Thì cái ông này tôi biết á, ông này là 3 năm rồi á, là tôi nể ông này, tại vì cái ông sư huynh tôi này, ông người rất đặc biệt. Tâm ông là ông muốn tu nghe, thiệt sự muốn tu nghe, rất là muốn tu. And so he spent a lot of years looking for Dharma, looking for a teacher and so on, and now he found a place and he cultivated. So I watched him. I said, 3 years time, that's all you got. I told him, I said, 3 years, that's it. In 3 years time, if you don't make progress, you better change. You better change venues, because it ain't gonna work.
Trong 3 năm tôi nói trước mà không biết ông còn nhớ không? Tôi nói là ở riêng như vậy một mình ở được 3 năm thôi. Phước Từ nghe kỹ 3 năm thôi. Nếu ở trong 3 năm mà không có gì hết là lo Phật đổi đường, đừng có lộn xộn, ở mình không được. Ok. Mà tôi nói trước cái cô gì, cô sư tỷ, sư huynh gì cô sẽ lạc đường. Chắc nói trước luôn, 3 năm nữa sẽ không đi tới đâu hết. Cái tâm người ta thấy rõ ràng lắm. Dạ. Tại vì cái người này, cái người sư huynh tôi á, ok, 3 năm này đang thụt lùi đến cái độ gì nói không nghe nữa, hoàn toàn nói không nghe, cái gì cũng biết hết rồi. Nó dễ sợ như vậy nữa. Mình tu, mình càng ngày mình phải càng khiêm tốn, càng ngày mình phải xin hỏi ý kiến người khác. Còn tu mà càng ngày mình nghĩ là mình giỏi là người đó rõ ràng trật đường. Let me tell you something. This is frightening to me because I saw there is nothing I can do. The most frightening thing to me is I see him declining in the last 3 years. He's getting worse every single year. How is it getting worse? He is becoming so close-minded. He no longer listens. When you cultivate, you're supposed to become more humble. You're supposed to become more open-minded. That's a sign of wisdom. The more you cultivate, the more you become full of yourself. You're wrong. You got it all wrong. 法师就说说他那时候就看他说给他就是他大概3年，如果3年他没有成绩的话，那他最好就是要换一个方式修行，因为法师说他看到他变得就是很思想开始封闭，他不愿意听任何人讲话。那法师说，你修行越多呢，如果你应该要变得越谦虚，越谦虚，而不是变得越来越自大。Open-minded. How do you say open-minded? 我忘记了。你忘记了。Open-minded 是什么？就是心胸开阔的，不是Close-minded is what? Close-minded 就是封闭的。You don't listen anymore. You don't listen anymore to anyone anymore. 你不听别人。That's the worst kind that's the worst state you're gonna get. 就是你不愿意听别人的想法，你听不进去别人讲的话了，你已经开始变成思想封闭了，自我，对，很自我了，对。那反面是什么？貢高忘我。không phải cống cao mà vấn đề là cái tâm bây giờ nó khép lại rồi, mà toàn tà kiến không. Tôi nói ông chỉ nghe nói chuyện này thấy toàn tà kiến không, tôi dễ sợ luôn. Tôi nói cái ông này sao mà vào cái trạng thái nó khó như vậy, mà thấy toàn tà kiến mà nói không được. Cái tệ nhất á là mình tu mà không nghe lời nữa là mình chết. Cái tu phải nghe lời người khác. It's so important. You need to listen. You need to seek others' advice when you cultivate. 是说你要去寻求别人的这个建议，当你修行的时候是很重要的。If you become close-minded, that's it. You lose it. You can't escape. You can't get out. 你一旦太相信你自己，然后变得这个思想封闭的时候，那你就是麻烦大了。It is so important, especially for you people, and even in your regular life. You need to have some balance. You cannot hide in your comfort zone. You have to venture out and seek different opinions.
expose yourself to other areas. You cannot become close-minded, folks. I'm not telling you his story because it only applies to him. It applies to you as well. You say, I'm successful. I am a hot shot, and so on. I succeed in my profession, and I have plenty to prove that to justify my material success. I'm telling you, you're out of balance. You need to broaden your horizons. 法师说，我讲这个故事不是在讲他，重点是在讲你们，是你们要不要觉得说自己已经很有成就了，然后不愿意再去听别人给你的意见了，觉得就是很自满了，那这样子是不行的。Tôi kể cái chuyện này không phải là cái chuyện cái chuyện ngoài bàn quan ngoài đường đâu. Tôi nói cái này nói để ám chỉ cho quý vị biết á, là quý vị phải biết nhìn cuộc đời mình luôn. Cuộc đời mình phải có sự thăng bằng. Đừng có nghĩ rằng là mình có thành công này, mình thành công nọ, thành mình tự túc mình đủ rồi, mình không cần nữa. Quý vị như vậy là cái tâm của quý vị nó đóng lại rồi, nó đóng cột lại như vậy là quý vị đang bị kẹt mà không biết. Rất quan trọng cái chuyện đó. Mình phải luôn cái tâm mình phải cởi mở, phải mở ra để mà thấy cái chỗ mình đang kẹt chỗ nào. Ok? Như vậy mới có cái thăng bằng ở trong đó. Ok? Any questions or comments here? Yes. Vô sư trí. Không có vô sư trí ở đó. Vô tư trí là trí nào? Mình có thể mình nhìn sách khác nhau. Bình đẳng trí. Cái gì nữa? Thành sự đẳng trí. Cái gì nữa? Vô phân biệt trí. Cái gì nữa? Ta duyện trư. Đúng rồi. Đâu phải vô sư trí. Cái vô sư trí là chết. Cái trí là trí của người chết, người bị kẹt. So the question is that's in the context of what we're talking about. There are the four kinds of wisdoms. There is she begins to understand about the non-discrimination, the equanimity mind or wisdom, and the accomplishing what is done wisdom. But there's what about this no teacher wisdom? I say there's no such a thing. If you have a no teacher wisdom, then you're stuck big time. Okay, I'm referring to you. But the Buddha, yes, the Buddha. When you become a Buddha, there's no more. You have no more teacher. Hiểu phân biệt của tôi không? Cái vô sư trí á, là nó không áp dụng cho quý vị. Vô sư trí chỉ có trí của Phật mới có được như vậy thôi. Còn cái trí của mình á, là mình phải có gọi là có sư trí, hữu sư trí mình mới thành gọi là trí được. Còn cái trình độ mình chưa thành Phật mà đòi vô sư trí mình không bao giờ thành Phật được hết. Không bao giờ hết. Phải cẩn thận chuyện đó. Phải biết khiêm tốn chuyện đó. Mình phải cần Phật dạy mình mới thành Phật được. Phật không dạy mình thành Phật không được nghe. Đừng bao giờ quên chuyện đó. Đừng nghĩ là mình hơn người ta, hơn Phật luôn là không được, là chết. Phải cần Phật tới dạy mình mới thoát được. Let me remind you. Okay? At this stage here, unless you become a Buddha, you need a teacher. When you become a Buddha, then you acquire a wisdom called teacherless wisdom. That's fine. But at this stage here,
If you're not a Buddha yet, you better have something called a wisdom with a teacher, because you need a teacher. You need a Buddha to teach you how to become a Buddha. Cái đó là cho những người thiền tông gọi là chưa phải là thượng căn. Cái tôi dạy pháp này, tôi dạy cái thượng căn của tịnh độ, không phải là thượng căn của thiền tông quý vị. She says this is the teacherless wisdom is often mentioned in the Chan school. I said, yeah, that's fine. It refers to the people who are lower roots. I'm teaching this to the Pure Land people who have much higher roots.法师他问说，无师智，无师智，师父的师，无师智没有老师的意思。他问说这个是关于这个智慧。那法师的意思就是说，他说当你成佛了以后，你就不需要一个老师了。但是在你们现在这个阶段，你们是需要老师的。Okay, any questions? Okay, so the question is tăng cái chuyện vô sư trí đó là tôi không dám trả lời, tôi không biết cái trí là cái gì hết. So the answer to her question, what is this thing called the teacherless wisdom? I said I don't know it. It's the Buddha's wisdom. What do I know? I'm no Buddha. 所以法师说 How can I answer you? 他的答案是他不知道那个智慧是什么，因为法师说我也不是佛，我怎么知道佛的智慧是什么？ Trả lời tôi là cái trả lời nói là cái vô sư trí là cái gì, tôi nói tôi không biết, tôi đâu có phải Phật đâu, sao tôi dám trả lời cái là cái vô sư trí được. Any other questions? Ai có thắc mắc gì khác không? Okay. All right. I don't know what else to talk about. 1365, 1365. The Buddha told the contemplator of the world's sounds, Earth Store Bodhisattva has great affinities with beings in Jambudvipa. Hundreds of thousands of aeons would not be time enough to describe the benefits derived by living beings who see this Bodhisattva and hear his name. Therefore, contemplator of the world sounds Bodhisattva, you should use your spiritual powers to propagate the sutra and cause the living beings of the Saha world to receive peace and bliss throughout hundreds of thousands or tens thousands of aeons. Phật告观世音菩萨是地藏菩萨，于阎浮提有大因缘。若说诸众生见闻利益等事，百千劫中说不能尽。是故观世音如以神力流布世经，令娑婆世界众生百千万劫永受安乐。Đức Phật bảo Bồ Tát Quán Thế Âm, Bồ Tát Địa Tạng có đại nhân duyên với quả diêm phù đề này. Nếu nói về những việc lợi ích nhờ được thấy, được nghe của chư chúng sanh thì trong cả trăm ngàn kiếp cũng không thể nói hết được. Vì thế này Quán Thế Âm, ông hãy dùng thần lực mà lưu bố kinh này làm cho chúng sanh ở thế giới Ta Bà trong trăm ngàn vạn kiếp luôn được hưởng sự lạc. It says that this Dharma door here, if you know about this Bodhisattva, will bring a lot of benefits. Therefore, you should use your spiritual powers to propagate the sutra.
法师说，就是说，如果你知道这个菩萨的这个法门以后，你应该用以神力流布释经，去流传这个经。Thành Đức Phật mới nói là cái lợi ích mà cái ngài Địa Tạng Bồ Tát á, cái hồng danh của ngài hoặc là hình tượng của ngài nó nói không thể hết được. Thành yêu cầu Quán Thế Âm Bồ Tát dùng cái hết sức của ngài để mà lưu thông cái kinh này để cho chúng sanh có thể hưởng những cái lợi ích được. Okay. In the Shastra says, cái luận nó nói rằng Earth Store Bodhisattva he gives all living beings bliss. Go ahead. 在十论云里面说，地藏菩萨施诸众生乐。Thì cái luận mới nói rằng cái thập luận nói rằng Địa Tạng Bồ Tát là bố thí cho tất cả chúng sanh cái lạc, cứu thoát cái tam hữu khổ. And rescues the three existence sufferings. 救脱三有苦。What are the 三有苦? What are the three existence sufferings? 三有苦是什么？哪三有苦？Remember, this Bodhisattva specializes in rescuing beings in suffering. He has nothing to do with dentists or nurses. He wants nothing to do with you folks. He only wants to rescue the most difficult to rescue beings. So they are in the hells, the hungry ghosts, and the animal realm. That's why earlier there's a section that says you recite the Bodhisattva's name for 10,000 times before you go to a dangerous place. Okay, then the ghosts and spirits will protect you because he rescues them. That's why they're very grateful to him. 所以说这三有苦就是地狱、恶鬼跟畜生。那法师就说，就为什么之前有讲说你在去险恶的地方的时候，你要念这个地藏菩萨名号，那些的鬼神就会保护你，是因为地藏菩萨都救他们，所以他们等于就是报恩这样子。Nên như hồi nãy mình nói là cái tam hữu là tam hữu khổ là gì? Tam hữu này nhớ ngay cái ngài Địa Tạng ngài chuyên môn cứu những cái người mà cực khổ, người khó khăn nhất, ngài không cứu những người dễ cứu như nha sĩ hay là y tá. Ngài chỉ muốn cứu những cái người mà khó khăn nhất là trong địa ngục, trong loài quỷ và trong súc sanh. Thì hồi nãy có cái phần nói là nếu như trước khi mà đi tới mấy chỗ hiểm nghèo, quý vị nên niệm danh hiệu của ngài 11 vạn biến á, sẽ được quỷ thần nó bảo vệ cho. Thì như vậy đó, tại vì những cái tụi quỷ thần này nó nợ ơn của ngài, nó muốn trả cái ơn đó với ngài, thành ra nó tới nó phải tới nó ủng hộ mình, hiểu chưa? He rains down the countless types of rain. 雨无量众雨。Là mưa, tất cả các loại mưa. Rain here refers is the analogy for something that nurtures you is good for you. Okay, so whatever nourishes you, whatever cools you down, he rains it down. He makes those types of rains. Whether it's to benefit the farmers, to benefit the people who are having a drought, or for the people who need nurturing, he rains down to help our well-being and our growth. 这个雨呢，在这里是它是有就是滋养对你有帮助的
这个意思在里面。所以比如说当那个有旱灾的时候，他就会有这个，就是会有这个种这个雨这样子，帮助这个旱灾，或者是帮助种田这样子。Cái mưa này tượng trưng cho cái nước nó làm lời cho mình, dạng như là nước nó tưới nước cho những người nông phu, nước để cho cái cây nó sinh trưởng, nó có đại lợi cho mình. And this is why we have this sutra here, which is a true sutra. This is an unsurpassed sutra. 所以我们这就是为什么这是如是无上真经。Rồi cái kinh này đặc biệt là ngài làm cái kinh, có nói về cái kinh này, bàn về cái chuyện của ngài, để nó cái chân kinh này là cái kinh của sự thật mà nó vô thượng, quý vị có thể nó cho quý vị nhiều cái lợi lợi ích rất là lớn lao. I think Trấn sư here should be Ruching. Don't you think this is a typo as well? Should be Trấn accomplished, not sincerity, right? 法师问说，那个成是不是成功的成吗？而不是成是众生之眼目。Depends on what that means. What does that mean? 实在啊，是对的哈。好。实在是众生之。哦，成是我的话是成化的。对。好，谢谢。实在的意思。OK， 好。OK， 好，谢谢。And truly. He acts as the eyes of living beings. 成是众生之眼目. Rồi nói thật sự ra ngài Địa Tạng Bồ Tát là giống như con mắt làm mắt cho chúng sanh vậy. What does it mean? Okay, he can see clearly what's good for living beings that we cannot see ourselves. 意思就是说，他可以看到这个。什么对众生是好的，实在是好的，那众生自己是看不到的。Thật sự là cái ngài có thể gọi là ngài là cái con mắt cho mình, làm con mắt cho mình để mình biết đường mình đi. He's also the bright lamp in the dark room. 如暗室之明灯。Trong cái phòng tối thì ngài là giống như cái đèn sáng vậy cho mình thấy đường, cũng giống như khi mình nghèo khổ thì ngài là kho tàng. Just like when you poor and destitute, then he acts like this Bodhisattva is like your treasure, your treasure store. 贫穷之宝藏。Or when you sick, then he is the good doctor. 病急之良医. Khi quý vị bệnh thì ngài này giống như người lương y vậy đó. Thành ra bởi vậy Phật mới khuyên là Bồ Tát Quán Thế Âm phải nên để mình lưu thông cái kinh này. And that's why the Buddha says, Bodhisattva, Wanyin Bodhisattva, please make sure you help circulate this sutra here as widely as possible to benefit all living beings. 所以佛说这个告诉观音菩萨说，必须要流通这个经典来帮助世人。Questions or comments? 我觉得那个和的意思就是为什么不可以？为什么不急着流通？和的意思就是为什么不急流通的意思。对。What are you waiting for? What are you waiting for? 对。好，我同意。Any questions? Again, let me emphasize to you that
since I have some young people here who are coming here, and I haven't seen them for some time, that's why I do a little bit more on the spiritual aspects, because I think it's important for you to understand, to strike a balance in your life between material things, emotional, intellectual, as well as spiritual. That's the nature of human existence. You cannot overlook all the different aspects of your human existence. If you do, then your life is way too too narrowly focused. You're missing out so much out of life. Nên tôi khuyên, tại vì có những người trẻ tới đây mà lâu ngày tôi không gặp, tôi nhắc là họ là lúc sống phải biết sống một cách có cái sự thăng bằng. Cuộc sống mình nó có về vật chất cũng quan trọng, về tinh thần cũng quan trọng, về cái tình cảm nó cũng quan trọng. Ok, nhất là về cái linh thiêng rất quan trọng nữa. Quý vị không nên coi thường cái phần nào hết đó. Như vậy thì cái cuộc đời nó có nó gì đó, nó đầy đặn hơn, nó đầy đủ hơn, sống động hơn hả? Sống động hơn. Sư cô thích nhảy đầm. Yes. 法师就说，因为今天有一些年轻人，很多年轻人在做，所以法师说，我再强调一次说，你们这个做人呢，这个在你们要懂得在物质上，还有精神上，还有这个对精神上跟还有在感情，还有在各个方面都要寻求一个平衡，千万不可以忘记在你只有物质上的生活，着重于物质上的生活，而忘记了精神上的生活。你说什么 ，Amy？ 你的想法是什么？我的想法是什么？It's good。Yeah。想法关于 about。关于那个 balance， you need to have a balance. You need to have a life. You need to have a material life. You need to have an emotional life. It's important. Every day you need to pay attention to those four aspects. Tôi nhắc quý vị là mỗi ngày phải chú ý tới 4 cái phương diện này cuộc đời quý vị. Okay? You need to pay attention. You have enough material things. You have the material fun, the joy in life. It's important. Okay? Maybe a cup of coffee, maybe a cup of wine. I don't know. I'm not advocating you should be drinking. I'm just saying that you need to have some kind of physical joy out of it. Okay? You cannot work like a beast. You're not a beast. You're a human. Yeah, Randy is laughing. Thầy nói có 4 cái gì con nghe không rõ, xin thầy nói lại cho con. Yeah. Randy suddenly Randy feels directed. Cái 4 cái này thứ nhất là cái cuộc sống vật chất. Mình có mỗi ngày mình có một cái niềm vui với cái vật chất. Chẳng như mình có thể uống ly cà phê hoặc là này nọ, mình có một cái thú vui. Ok? Mà với cái thân thể mình nó quan trọng lắm. Đừng có nói chuyện mà tôi là dân tu hành, tôi you know, you can't say I'm a cultivator, I'm a true cultivator. I don't pay attention to this. I think you're nuts. You're like that. Okay, so the physical, you know, the physical aspect of your life, you need to take care of that. You need to have fun physically. Yes. Lan says, "Okay, I like sex. What about?" Okay, the sex count. I said. Not for level people. Okay. Cái cô nào sắp hỏi tôi về đây cô đừng muốn hỏi về cái chuyện tình dục phải không? Không, tình dục là không được. Tình dục với người xuất gia không được, không có tính. Yes. Nhưng mà cái chuyện mình thích cái chuyện nó không có tốt đâu thầy. Chả hay như chuyện gì? Chẳng hạn như là mình thích đi chơi đánh bài. Very enjoyable. Thích cái đó là cái thích với cái thử thách đó thầy. Wow, thích lành mạnh hơn tí thì nó tốt hơn. Hay hoặc là khi mà mình thích cái tôi nói là khi thích có nghĩa là làm cái chuyện mà nó còn có một cái thú vui mà nó lành mạnh đó, chứ không phải thú vui mà nó không lành mạnh, nó không tốt. Nhưng mà còn cái thích cái vui đó tôi thấy hàng đầu là cái xấu còn mà
Thầy có cái thích thú mà. Chàng ấy ăn sao? Con nó nói chuyện đánh bài, nói chuyện ăn, thích ăn không? Dạ thích ăn, nhưng mà đồ ăn là đồ xấu mà thầy, sao ngon á. Nhỏ nó làm khó làm dễ tôi quá nha. Đúng rồi, tôi ăn nhưng toàn bùn ngọt không à, that's true. Ăn đồ dinh dưỡng. Nhưng mà nó đâu có ngon bằng đồ không ngon, đồ ăn ngon thì nó không có. Okay, she got me here. She says the physical thing, none of it is good, like sex. I have to agree with that. I said, what about food? I said, food is very bad for you, especially tasty food is not good for you. I have to agree with that as well. Okay, she's got me here. These women never happy. My point is this. Okay, it's not about you. It's about the people you live with. Okay, you cannot be so self-centered. I forgive Lan because Lan is so self-centered, like most women are. Okay. I shoot myself in the foot as usual. What's so funny about it? Okay. Thấy ý tôi như vậy nè. Tôi không phải nói, không phải nói là cái phần vật chất và cái phần cơ thể. Okay, mà tôi nói cái này là mình không thể nào nghĩ cho thân mình không, phải nghĩ cái thú vui của người khác. Đừng quên cái chuyện đó. Thưa thầy, con đồng ý thầy, nhưng mà khi mà mình vì người khác mình phải cho thì mình phải ăn chung. Thì ăn chung thì cái độ nó rất là đó là đức. Như nếu thầy nói như vậy thì người ta nghĩ làm thì thầy cũng phải như vậy làm thôi. Thì vì người ta không thì mình hiểu. Tôi nói mỗi người có nhiều cái phương tiện khác nhau. Ok, mỗi người thôi tự quyết định lấy. Để tôi nói đại khái là về cái tổng quát, ý niệm tổng quát như vậy nè. Mình phải chú trọng đến có những cái khía cạnh của cuộc sống mà mình phải chú trọng tới. Không thể nào khi thường mấy khía cạnh này được, tại làm như vậy con người nó khô khan dễ sợ lắm. Mấy người đó nó khó mà sống chung lắm. Cái ý tôi là như vậy đó. Chứ đâu phải làm nhất thiết phải như vậy đâu. Mình chú ý như vậy để mình cái người sống với mình đó, người ta thoải mái với mình hơn. Cái đó rất quan trọng quý vị ạ. Quý vị nếu như mà quý vị tu ra một cái trạng thái mà quý vị quá khắc khổ đó, không ai chịu quý vị nổi đâu. Ý tôi là như vậy đó. Okay, I'm not saying that you need to eat and gorge yourself or dance or have sex and so on. I'm saying that you need to pay attention to these four aspects of the human existence for all the people's sake, not for yourself. 法师是说我们要注意，法师是说不是叫我们要沉溺于这些物质生活，而是说我们要注意说身旁的人，就是我们还是要有一个平衡，因为我们身旁的人就是对我们让我们跟我们住在一起的人会比较好，对他们比较好。我不会解释。Yeah, what do you think? Amy, do you agree with that or you disagree with that? I have to think about it. Oh man, these women. Yeah, sao? I agree. Mình chấp cái này để mình xả. Còn nếu như mình không chấp thì mình xả không được. Chấp để thấy mới xả đó chứ. Cái không chấp là mình nghĩ mình không chấp, thiệt ra mình không chấp. Another tough question.
He says, you've been teaching, you've been promoting, you've been advocating, you should cultivate to obtain liberation, become a fourth stage arhat. Now you're teaching, and the fourth stage arhat does not pay attention, does not care for his body, is free from his bodily needs. Now you're teaching us to pay attention to our body needs. So why do you contradict yourself like that? I say, am I contradicting myself? Before you become an arhat, you need to pay attention to your bodily needs. Then you can become an arhat. If you ignore your bodily needs, then it's very difficult to become an arhat. Why is that? Because to become an arhat, you need to let go of those attachments to those bodily needs. If you cannot see those attachments, you cannot let go of them. They become dormant. They become disguised.他的问题是说，他问法师说，你教我们要证这个四果阿罗汉，就是当你证了以后，你就可以放弃，就是你会放弃你身体上的一些需要。那你现在又告诉我们说，我们要注意这些需要，要适时的去均衡这些需要。那这样子不是有互相抵触吗？那法师就说有吗？他说我是告诉你说，你们还没证到四果阿罗汉之前，你们必须要去注意它。你注意它，你才知道說怎麼樣可以捨去它們。你不注意的話，那你就不知道說你有什麼樣的執着。Okay, mình phải nhìn cái chấp trước mình mới xả nó được. Mình không thấy chấp trước mình xả nó không được. Cái mà sai lầm, cái quan niệm sai lầm người ta của thế gian, người ta nghĩ là tôi là không có mấy cái loại này, có nghĩa người ta deny. What's deny in Vietnamese? Ta phủ nhận những cái chấp trước đó, thành nó núp mình không thấy nó được. Còn khi mình công nhận mình có những cái nhu cầu đó, mà mình chú nhận mình, cái đó là hai cái phương diện. Thứ nhất là mình cái nhu cầu của người xung quanh mình nữa, nhưng mà riêng của mình. Chuyện thứ nhì nữa là khi mình thấy như vậy rồi á, ok, thì mình mới thấy được cái chân tướng của nó, thì mới xả được. Còn nếu mình không chịu nhìn nó trốn hoài, mình tìm nó ra, nó cứ núp hoài, lâu lâu nó chạy vô chạy ra là mình điên với nó. Kẻ thù mình phải nhìn trước mặt á, không cho nó chạy được, hiểu chưa? I'm telling you the two aspects of this. I remind you, number one, you take care of these physical things because you do it for the people around you as well. Okay? You live in society, you live with others. You cannot ignore it. You cannot ignore other people's needs, physical needs. Number one. Number two, more importantly, you need to look at your own attachments. Okay? Then you can recognize the nature of your attachment before you can let go. If you refuse to look at your attachments, you cannot recognize its true nature, its true, it's the way it functions. You cannot let go of it. Okay, I'll give you an example. We love home people are supposed to renounce the home life. So what do we deal with? We deal with the number one enemy we have is what? Sexual desire. You guys are different. You lay people like John and Ước, for example, back there. You know, they say sexual desire, these thoughts of sexual desire are normal. For us, it's not. You accept it, okay? You say it's normal. For us, it says, no, it's not. So we confronted the problem. We say, okay, our dharma is we need to let go of this desire here. So we need to keep on looking and looking at it until we recognize why it keeps on arising. You guys accept it. You're not looking at it. You say, it's okay. It's okay. It's okay to look at that woman. It's okay to have these false thoughts. Who doesn't? For us, it's not.
We have to confront our attachments. Cannot ignore it. Như người xuất gia mình á, mình xuất gia là mình không được cái chuyện là luyến ái, chuyện tình ái, mình phải né chuyện đó. Người tại gia họ có quyền. Cái chuyện hồi đó ngồi đi ngang thấy người đi ngang người ta liếc mới thích người ta, cái dục vọng nó nhảy lên, ta chuyện nó chuyện tự nhiên, không ai biết hết. Người xuất gia mình nó khác, cái dục vọng nó nhảy lên một cái, mình biết cái đó là không nên, mình phải nhìn nó, tại sao nó nhảy hoài như vậy? Mình phải nhìn nó mình mới xả nó được, mình không thể nào né nó được. Ok, phải tập nhìn. Any questions here? Go ahead and translate. 法师说，就是他告诉我们说要注意这些身体上的需要，是因为có cái vui của quả năng con thấy đúng là quả năng đi vô Phật pháp, hộ pháp, nhà chùa. Điều thứ nhất, điều thứ nhì đó là có cái quan hỷ tâm, là thâu văn cho người ta nghe mà vui lắm. Mỗi lần lấy văn cho ai nghe đó là quảng cáo thiệt là ngọt, quảng cáo những cái hay ở trong cái bài kinh pháp mà từ ở trong cái dĩa văn trang mà nghe đó là quảng cáo thiệt là hay, thiệt ngọt. Con cũng học từ bản thân tới. 是因为说，就是说你们要去注意它，要去看它，你才会知道说你要舍去什么，你才会知道你的执着在哪里。那法师说，比如说像出家人，他们不可以有这个sexual 性欲。那这个你有这个欲望的时候，他们就是说，对我们一般人来说，我们会觉得说，有这样的念头是很正常的，每个人都有，所以我们会选择去接受他们。但是对出家人来说，他们要去一直去观看他，说到底他是从这个念头到底是从哪里出来的，他们才能够想办法去舍去它。 Very good. Now, one final aspect I'm trying to point out to you is very, very subtle. Is that if you look at the pleasure you derive from the physical things, from your physical body, okay? What does it tell you? You're honest about it. You admit it. It's not until you admit it, then you can let go. If you're not willing to admit it, you will never let go of it. Let me tell you. This is a secret about cultivation. None of you understands. 法师说，你要去看它。为什么要看它？就是说，当你看到它了，你才会就表示说你才会认识它，你才承认它。那你承认它了以后，你才知道，你接受它，承认它，你才知道怎么样可以去舍去它。如果你连看都不看的話，你怎麼這樣去，你就等於是沒有接受它這樣子。cái này là cái mà cái bí mật trong cái tu luyện quý vị không biết đó. Ok, là quý vị phải công nhận, phải chấp nhận, phải thấy rõ cái chấp trước của mình, xả nó mới được. Phải công nhận cái chấp trước của mình, xả nó mới được. Thành cái pháp xuất gia mình rất là hay. Mình có những cái pháp, có những cái giới như vậy để làm gì? Lúc mà cuối tháng á, 2 tháng một lần mình tới mình ra mình xin sám hối, mình công nhận cái lỗi của mình xả nó mới được. So that's why left home people has this dharma. Every 2 weeks we recite our precepts and then we say, okay, for this particular precept here, I have an infraction. They repent and they make the confession to others. The dharma is so beautiful. You don't realize how important that is. Because it forces us to admit our weakness before we can get rid of it. You don't do that. So what it means is that
you don't admit your mistakes. You keep on making that same mistake over and over again. We can't. Every 2 weeks you have to sit in front of everyone and say, "Oh, by the way, I have sexual desire, and I break this precept, I break the other precept." You cannot do that year after year for 20 years, 30 years. Why not? You can. You can. Those who choose to be like that, they never make it. They don't make the art. Nó hỏi mỉa mai tôi hỏi nha, hẳn như cái pháp chúng tôi là cứ 2 tuần một lần là quỳ xuống để mà sám hối. Sám hối gì? Sám hối là công nhận cho tất cả mọi người biết á, cho tăng đoàn biết á, là tôi đã phạm cái lỗi này, tôi đã là tham, tôi đã dâm, tôi đã dục. Ok? Để làm cái gì? Tại sao vậy? Cứ 2 tuần mỗi cứ sám hối một cái tội hoài chịu gì nổi. Cuối cùng mình làm gì? Mình giấu. Những người mà cuối cùng mình giấu á, là làm cái gì? Không bao giờ đắc được A-la-hán quả hết. Mà không biết. Mấy người giấu là không bao giờ đắc được. I'm telling you, you see the people get embarrassed, like John. He says, "Why not? Who's going to know now?" You know. That's it. Then you won't make it. This is why the Buddha is so beautiful. The Buddha Dharma is so beautiful. 要翻译。法师说，这个出家人就是他们有一个就是每2个礼拜他们要在一起，然后他们要念这个所谓的他们所有的戒，然后你就要这是跟大家，你就要承认说，我破了这个戒，就是说，比如说我这个礼拜我有这样的欲望，这样子，就是所以说法师说这样子的法门，就是帮助他们去看到自己的这个承认自己的欲望，然後看到這個，然後幫助他們去損去他們。Cái ngũ giới á, không có sám hối nha, không có ra gọi là đứng ra công cộng và sám hối. You know, when you take the 5 precepts, there's no public repentance, none, right? Like Ước takes the precepts against deviant sex. If he has an affair, he doesn't have to say anything. No one knows. But so what? He's perfectly happier with that. My point is that the left-home people cannot do that. They can't. And stay a left-home person. We have no choice. This is why the Buddha Dharma our Dharma is far superior than yours. Left-home people versus lay people's Dharma is no comparison. Thành ra, chẳng hạn như người tài gia cái vị thọ ngũ giới á, phạm giới á, đâu cần thú nhận đâu. Cũng tùng giới, cũng mặc cái đắp cái ngụ y đâu ai biết đâu. Tỉnh bơ. Ok? Người tài gia, người xuất gia làm gì cũng được. Người xuất gia làm như vậy không phải là người xuất gia nữa. Ác như vậy đó. Tại cái pháp người xuất gia nó phải pháp người tài gia, một trời một vực. Phải lòi ra. Tại sao vậy? Tại vì chúng tôi đang nhận cái đồ của đàn na tứ thiến mà không xứng đáng nhận đồ thì không được ở đây. Pháp gì dễ sợ như vậy đó. Nó hay như vậy đó. Người tại gia không có cái đó. Thành Phật cũng cho phép mình đi làm như vậy, hiểu không? Vậy cô mới hiểu. Không được chữa bệnh người ta, không được làm tiền. Không chạy đâu được hết đó. Mình làm như vậy là mình làm chủ. Người ta không có quyền đụng mình được, đúng không? Phật cũng cho phép, không được đi làm. Bởi vì mấy thầy mấy cô Việt Nam thời buổi không hiểu cái chuyện đó. I'm digressing here way out of bounds here, but this is important Dharma. I feel like talking about because the left-home people, okay, when we stay in the sangha, we are in a group that accepts offerings from other people to cultivate. Okay, so our group makes our living by receiving offerings, and if we break precepts,
we can no longer we are no longer good feel blessings for you. Therefore, we can't accept your offerings anymore. So we allow you to stay within our group. Then our feel blessing becomes less and less of quality. So we need to evict you. Okay, and this is why the left home people cannot go to work. They can't work. Why? Because if you work like pets, then it says, I make my own money. I don't need you. So I break precept. I break precepts. Who cares? I don't need you. I don't need you to cultivate. And see, this is why when I said earlier about my Dharma brother being Yap in Apple Valley, he's self-sufficient, bad idea. So the beauty of the Dharma, doesn't even get it. You get it, Amy, or not? Điều tôi nói nhà hàng như hồi nãy tôi nói chuyện thầy Viễn Giác á, ở cái nhà như vậy, gia đình cung cấp như vậy, những gia đình cung cấp cho đầy đủ, không cần tiền, không cần Phật tử với nó, cái đó là sai. Không có cái pháp nào như vậy. Mình phải xứng đáng mới được cung cấp. Thế lệch đi dễ sợ không? Lệch như vậy hoài mà càng ngày càng xa lầy mình nói không được. Nó dễ sợ như vậy. Không được. Cha mẹ không được cung cấp. Phải xứng đáng mới được cung cấp. Thì đương nhiên cha mẹ con được xứng đáng là, nhưng điều cái chuyện đó là cái chuyện là mình không thể trông cậy vào đó. Người xuất gia mình không được trông cậy vào người ai, không được trông cậy người gia đình. Có quyền tới, gia đình có quyền tới cúng cho mình với cái phương diện là cúng cho Tam Bảo thì được. Mình cúng cho em, cúng cho anh đó, cúng cho cha, cúng cho mẹ thì không được. Nó dễ sợ như vậy đó, nó không khác gì làm việc hết đó. Không được. Thành cái ông trật nhiều quá đi, mình nói không được. Nó dễ sợ như vậy đó. Người ta coi là thành công, mình thấy nó sai, không thể tưởng được. Thành nó thụt lùi, mình chịu, mình nói không được. Càng ngày như vậy là càng ngày càng khó tu, càng ngày càng hết phước để mà tu. Mình là mỗi ngày phải tạo ra phước để mà tu tiếp. Ngồi đó mà sai là chết. Lát tôi nói sau. Okay, go ahead. 所以法师就在讲说，像这出家人的法门跟我们一般这些居士的法门不太一样，就是说，像我们受五戒的话，我们不需要有这个在公开的，就是忏悔说我破戒的这样子。那出家人就是必须要这样做。那基本上就是说，因为出家人是接受供养，那在受供养的时候，如果你一直在你在一个僧团里面，如果你一直破戒的话，那你等于就是没有资格代表这个僧团去接受这么多的供养，所以最后如果你一直没有办法持戒的话，你就会必须要离开这样子。所以这就是为什么法师说你没有办法说可以说破戒，然后就说没关系这样子，你必须要一直的去除去你的问题。那所以这就是为什么出家人的法门比较优越这样子。And furthermore, I talked about I don't know if I explained it in English, but I said that you cannot go to work. You go to work that you're self-sufficient. Okay. Our Dharma, we're supposed to be dependent on your offerings. We cannot say we're self-sufficient. 对 That's no good. 所以说这就是为什么出家人不可以去工作，因为你工作的话你自给自足，你就不需要接受别人的供养，你不需要接受别人供养，你自然就不需要觉得你必须要持戒，因为你不觉得你必须要有资格，你如果破戒的话你就破戒啊，你可以说反正我也就是我不需要，我自己可以养活自己嘛。
就是这样子。So that's why I said earlier about my Apple Valley Dharma brother. He relies on his family to be self-sufficient. It's no different from going to work because, the family members, the parents, the family brothers and sisters can offer to you as a representative of the triple jewel, not to you as a brother. Okay? If you like that, then it's no different than going to work. Okay? It's no good. 所以法师 That's 说 why, in our left form Dharma, we're supposed to be worthy of your offerings. We need to earn your offerings every single day. You can't sit on our rear and expect you to make offerings to us. 所以法师说，像他的之前在 Apple Valley 那个师兄，他自己有一个房子，因为他家里的人可以给他，可以养他。那他说，像他就是他没有了解到说，他觉得这样是很好的一件事情，但他没有了解到说，因为这样子，他没有在修行这个法门，就是说，他每天都一定要坚持说，让自己要能够，值得被供养。他不需要遇到这种状况，让他可以去这样反省自己，这样子。Okay, so I also mentioned the questions about 4 aspects of your life, and she asked me about that. I only mentioned one. One is your physical aspect. Thứ nhất, 4 khía cạnh. Thứ nhất là cái thể xác, mình phải chú ý tới nó. Thứ nhì là cái tình cảm. Number 2, your emotions, very important. Tình cảm nó quan trọng lắm. Okay. Number 3, your intellectual, cái lý trí nó quan trọng lắm. Tại con người mình tự hào mình có cái lý trí. Nó có lý mình mới sống được, nó không có lý mình sống không được. Ta phải chú trọng cái lý trí. Okay. Cái thứ tư là thường người ta để bỏ lơ là chuyện này là cái tinh thần, cuộc sống tinh thần nó rất quan trọng. Cái tinh thần thiệt ra là cái tinh thần quý vị nói thiệt, cái quý vị biết đó. Cái tinh thần là nó nắm hết tất cả 3 cái kia luôn mà quý vị không biết. Cái cuộc sống linh thiêng đó nó nắm hết tất cả 3 cuộc sống kia mà quý vị coi thường cái cuộc sống linh thiêng. Let me tell you the 4 aspects. Physical, okay, is very important. Okay, we talked about that. Emotional is very important. Intellectual, okay, because we are creatures of logic. It has to be logical for it to stick. Okay? And finally, number 4 is spiritual. Spiritual is the most important one that most people ignore. Like RJ, he ignores his spiritual life. And he doesn't know that the spiritual life is actually the key to the other 3. You ignore it at your own risk and perils, my friend. Quý vị mà lơ là cái chuyện cuộc sống linh thiêng, quý vị là quý vị đang bỏ bê cái phần quan trọng nhất của cuộc đời quý vị đó. Nó thiệt chứ quý vị, tại cái cuộc sống linh thiêng á, nó nắm hết 3 cuộc sống kia. Nó là cái căn bản của 3 cuộc sống kia. Chứ không phải cái thể xác, không phải là tình cảm, không phải là cái lý trí, mà cái linh thiêng là cái căn bản của cuộc sống. 所以法师说，这个刚刚之前讲到4个很重要的这个部分，就是你的生活上，第一就是你身体上，你要注意你身体上的需求，再来是感情上，然后再来是理智，再来是你的这个精神上。那大部分的人都会忽略了精神上的这方面，着重于这方面的平衡，因为但是大家都不知道说，其实精神上的精神是其他3项的重点。你有精神上的满足你精神上的需求，就可以帮助你满足其他3项这样子。Any questions or comments? I can talk. Yes, I have a lot of questions here. I know. That's why I close my file so that I can answer all your questions until you have no more. Okay, questions. Yes, I have 4 questions, 5 questions here. Okay. Roberta, what's your question? Well, I just want
the more you speak about the four faces in that, each one builds on the other, and if you are exposed to all of it from beginning of life to the end of it, it all interconnects and it does fold out pretty well if you work on it. You just have to work on it. The most people ignore their spiritual life. They do. Well, if you've been exposed to it, even though you ignore it when you're young, you do come on to what I think as you get older, if you live long enough. No, you talk like the young people like Amy and her husband, for example. They're more than material and emotional and the physical, emotional, and intellectual part. Okay, they ignore the spiritual part. That's why when they have serious problems, they don't know how to handle it. They don't know how to be happy. They can be satisfied, but they cannot be happy. But it unfolds, Master, if they're exposed to it, and they will come to it. Yeah, but I'm saying that if you ignore it, you don't know, you don't have the formula about happiness. Period. The spiritual life is what gives you happiness, RJ. It's not the cái quan trọng là quý vị cái cuộc sống linh thiêng là nó cho vì đem cái hạnh phúc lại cho gia đình, cho cuộc đời mình. Và phần lớn người ta quên coi thường cái cuộc sống linh thiêng, thành người ta không biết hạnh phúc là cái gì hết. Quý vị để ý cho coi, người ta thành công, ta có tiền nè, ta có của cải nè, ta có con cái nè, ta có địa vị nè, người ta vẫn không sung sướng, không biết hạnh phúc là cái gì hết, có đúng không? Người ta nổi tiếng nè, những cái người tài tử minh tinh nổi tiếng nè, đúng không? Có tiền nè, những cái người mấy người chơi basketball nè, nó một năm làm 10 mấy triệu, nó có hạnh phúc không? Đâu có đâu. Tại sao? Tại không có cuộc sống linh thiêng. Không phải. Okay, you look around you. You see. Look around you. The people who are richer than you, who are more successful than you, who are more famous than you, are they happy? No, they're not. No, they're not. Think about it. You look at your role models in your world. You like, for example, Randy really looks after Bill Gates and so on. You know. And what is Bill Gates doing now after he reached his peak? He switched field, didn't he? Now his life is more spiritual, isn't it? Như ông Bill Gates, ông giàu nhất cái của thế gian này đó. Ông thành công như vậy, sao ông thành công làm gì? Ông phải đổi, ông chạy vào cuộc sống linh thiêng nhiều hơn là vật chất. Đó linh thiêng. Okay? Như vậy mới làm ông hạnh phúc được, mới đem lại hạnh phúc cho cuộc đời ông được. Phải nhìn cái đó để mới thấy, để mà học hỏi. You have to pay attention to that. Go ahead, Amy. Amy is thinking about it. Spiritual. How come you never told me the last 2 years? I don't remember. He's 就是说，法师的意思就是说，他的问题就是说，他说刚刚法师讲那个4个部分呢，其实都是每一个部分其实都是互相有连结的啊，那可能也都是互相有连结的，所以其实他的意思是说，你只是需要就是在每一个地方都要自己去再进步，再学习。那法师的意思就是说，但是大部分人都会忽略这个精神的部分，所以说像我们年轻人就是有问题的时候，就不知道说怎么样可以去过，而不知道怎么快乐。Look at the role models you have. Amy, who's your idol again? Britney Spears? Huh? He's picking on you, Amy. I know. You can find him. Yes. I was looking at the Tiger Woods when he was playing golf.
Wrong idol again. Wrong role model again. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Yes, Thomas. Just on the one slide, the Bodhisattva, the world, the sound contemplating Bodhisattva, is that Avalokiteshvara? Yes, it is. And just, I also just wanted to apologize for asking, so many questions last time. It's not a problem. You're not the worst. We have much worse. So it's never a problem. Okay, that's fine. Thank you. Anything else? Yes. You mentioned. Finally, RJ. I have an opinion. Yes. You mentioned being able to be satisfied but not happy and not spiritual. Can you explain what you mean by that? Satisfy RJ, for example, let's say you want a girlfriend, and you got a girlfriend. That makes you satisfied, but does not make you happy. Ask your dad; he'll tell you about it. All the women, oh master. You understand, RJ? When you get a girlfriend, you know what I'm talking about. It makes you so makes you so satisfied temporarily. But happiness is the end of happiness. It's the beginning of unhappiness. I'm seeing how far I can push these women here today. It's New Year's. I mean, they should go easy on me. Yes. They're bringing out the spears. All the mistakes. Huh? It's actually true. I don't need any help, Tex. You're going to get me in trouble here. I know how far I can push. Go ahead and translate. Oh, she's not going to translate anymore. Yeah, I don't remember anymore. Cái câu hỏi là hồi nãy tôi nói cái mà thỏa mãn với lại cái hạnh phúc nó khác nhau chỗ nào? Ông cậu ông hỏi như vậy, tôi mới nói là cái thỏa mãn như vậy giống như cậu mà cậu muốn có một cái người bạn gái, khi có người bạn gái gọi là thỏa mãn, còn hạnh phúc á là không có. Im thiên thiết gớm gớm. So the question is what's the difference between satisfied and happy? Remember, Amy? Are you still listening, or are you on strike now? 他的问题是说，满足跟快乐的差别在哪里？ So I said, in your case, you satisfied is when you get a girlfriend. But that's not happiness. You don't believe me? Ask your dad. 他回答他说，对你来说呢，交一个女朋友呢，就是会得到满足，但是并不代表会得到快乐。问你爸爸就知道了。Any question? Ai dám hỏi? Yes, very good, excellent. Any ai dám hỏi gì nữa không? Anyone dares ask any question? Yes. Thưa thầy, con nghĩ nói là cái màn chủ kênh khoai đó là như là con ví dụ như là Quảng Minh thâu băng, nói đi nói lại đó là Quảng Minh thâu băng đó là có cái hy vọng muốn là được thâu miếng băng ra để cho được người ta nghe. Nhưng mà cái còn muốn là cho người ta chịu thỉnh đi nghe rồi giúp nghe rồi mà được cái khoan hỷ tâm tán thán là phải làm gì đó.
có phải vậy không thưa thầy? Còn nói về dục đấy thì con thấy coi bộ là để cho mấy người mới vô đó thì người ta nghe cảm thấy có cái vui vẻ để mà đầu năm mà, đúng, đầu năm nói chuyện vui mà. Okay, does it help, RJ, or not? A little bit. I still don't know what happiness is to you then. Okay. Give me an example of that. You might not know. Happiness is a different aspect. Yeah, you have to listen more to the lectures. The happiness is about knowing how to live. See, what you learn in college. I don't mean to put down college, but it has a lot of useful aspects. So the one flaw in your education, your training right now is they don't teach you how to be happy. Think about it, RJ. You're going to spend the rest of your life, RJ, by the way, until the day you die, you cannot find where you can learn how to be happy. Please Google it. You go on Google and you tell me what is the formula. If there's a formula, that person the reason I say there's no formula of happiness is that if a person found a formula of happiness, he'd be the richest man, not Bill Gates. Bill Gates is a very unhappy man. Okay? No one knows how to be happy. No one. Those who know, they're not publishing. So that's why young people nowadays. This is what's happening in a revolution, not unlike what's happening in Egypt, because people look at their parents, like Thomas. Look at the parents and says, "You may have a lot of money now." You're so unhappy with your money. You don't know what to do with it. You worry about your money. That's not happiness. Isn't that right, Thomas? Doesn't make sense to spend your life making all this money, and then what? You worry about what to do with it. You can't take it with you. Doesn't make sense. Oh, I take it back. Thomas hasn't thought about that far. You see, people, they emulate others. They're saying that this is what I define as success, but they don't see it as happiness. They confuse happiness with satisfaction. That's my point. They're satisfied with their material things. They're satisfied with their success. Okay, so-called success, but they're not happy. Let me translate this. Okay. Because she forgets. Now she spaces out on me. 2 hours is just too much for her. 法师问他的意思就是说，他还是不懂那个快乐是什么。那法师的意思就是说，他只是要说，快乐是没有一个特定的公式。那但是他在学校里面学的是没有人会在教你怎么快乐。那他只是要讲说，现今社会呢，大家都知道什么是满足，但是不懂什么是快乐。譬如说像Thomas，他看到他的父母很多钱，赚了很多钱，可是他不知道，可是他看到他们，觉得他们并不快乐。So what do we do? Hỏi là cái thỏa mãn với là hạnh phúc nó khác nhau chỗ nào? Tôi nói cái lý do mà tôi nói là không ai biết, tại vì cái giáo dục bây giờ họ dạy cái gì để thành công, chứ không dạy cái gì để mà hạnh phúc. Ok, cái người đời á chỉ biết thành công nhưng vì không biết hạnh phúc. Tại sao tôi dám nói như vậy? Tại vì cái người mà thành công nhất là ông Bill Gates. Trong thế gian này ông thành công, có tiền bạc này nọ, ông được tai tiếng, tiếng tâm này nọ, tiền của cải này nọ, thì ông đâu có hạnh phúc đâu. Okay. Tại vì nếu cái người mà thực sự biết cái hạnh phúc á,
đã có thể biên sách, có thể dạy người khác là hạnh phúc rồi, người đó giàu nhất rồi. Cái vị nghĩ chứ con, nếu như cô Kim này mà nghĩ ra cái phương pháp mà hạnh phúc, là tìm được cái hạnh phúc đó bán là giàu, làm giàu thế mồ, ai mà không mua, đúng không? Thành ra cái chứng minh rằng cái cõi đời này con người không biết hạnh phúc, chưa biết hạnh phúc là cái gì hết. Quảng Ngân có ý kiến. Yes. Cái người biết hạnh phúc nhất là Đức Phật thôi, chứ ngoài dân ai không có nhiều người lắm, rất có nhiều người. Đúng, Đức Phật là biết hạnh phúc rồi, nhưng đều có nhiều người khác biết hạnh phúc, đều họ không có nói cái gì đâu. Ok. Giàu tôi thua cô. Okay. Yes, John. Sounds like you're equating satisfaction with the self and ego, and happiness is not equated with that. Is that what you're saying? Not necessarily. There's no reason why you should not be happy yourself. No. I mean, the self and the ego are equated with the satisfaction, but the happiness Can also be the self. Nothing wrong with being a self. There are people who are very happy out there. Let me tell you, they're very happy. Okay? With very few in between. Their happiness is based, by the way, RJ, on spirituality, not on material things, not on emotional things, not on the intellectual thing. The real basis of happiness is spirituality. Explain how so. Can you explain how that is? To live a virtuous life. Virtues bring happiness, my friend, not the other things. Virtue is spirituality. If you're virtuous, you deserve to be happy. You're not virtuous, you don't deserve to be happy, folks. I'm sorry. What? So how do we know we're not virtuous? You're not. How do you know? I'm telling you, you're not. So what do we need to do? What you need to do? Become more virtuous. You can't blame me for beating around the bush. You ask a question, a good question, I give you a direct answer. Yes. Theo con nghĩ cái 6 tôn chỉ của Ngài Trung Hóa dạy ha, nếu mà mình sống như vậy rất là khác biệt thay đổi. Biết sống như vậy, biết hạnh phúc, đúng. Được. Cái 6 tôn chỉ đó là đức đó, đó là đức đó. I'm reminding you again, happiness is based on virtues. Nhắc lại quý vị, cái hạnh phúc á, là cái căn bản hạnh phúc của quý vị là cái đức. Có đức mới hạnh phúc được. It's not about money, đâu phải tiền mà hạnh phúc đâu. It's not about fame, không phải là nổi tiếng là hạnh phúc đâu. It's not about sex, không phải là chuyện tình dục là hạnh phúc đâu. Ước là well, I only name one person, but I don't want to look at the women's side. I'm going to say, Master, just spare me. Janice, have any questions or comments? Yes. Yes. Looking at, but sometimes the way I think about it is satisfaction versus happiness could be like, satisfaction is dependent on conditions, so you want certain conditions, and when they're met, then you're satisfied temporarily. Right. Happiness is not dependent on conditions. Right. Very good. Yeah. It has some conditions as well. It's not entirely without conditions, okay? Because we live in a conditional world.
So you cannot do without conditions. But the point is that the reason why you cannot be happy is that it flips too quickly. You can't handle it. Happiness and satisfaction and dissatisfaction is a flip. And when it flips like that, you can't handle it. So happiness is learning how to deal with the flipping, RJ. Does it make sense? And virtues enables you to deal with the have-nots. When you don't have it, you can handle it. Then you're happy. Ước cannot be happy because he's attached to the have. When he doesn't have it, he's unhappy. That's why I call by satisfied. He's satisfied when he has it. When he doesn't have it, he blames on his wife. And the son. And the dog. Okay. So you can't handle it. It's a manifestation of the fact you can't handle it. You see? You cling on to what you have. When you don't have it, you're so unhappy. So you just don't know how to deal with it. You lack the virtues to deal with it. Is that clear? Nghe có hiểu không? She's not translating anymore. I'm translating. 法师的意思就是说，就是说，他们在讲这个 between 在满足与快乐之间。那法师的意思就是说，满足，比如说对某些人来说，就是他有什么东西，他就会满足，他觉得他暂时的很快乐，但是当他没有的时候，他就觉得不快乐了。那法师的意思就是说，我们不知道怎么样去针对这个没有，当你没有的时候，我们就没有办法不知道怎么去 manage 去 handle 去处理这样的状况，面对，去面对它，对，没错。然后 For example, when you have the boy with you, you're happy. When you don't have the boy with you, that's when you're so unhappy. You don't know what to do with it. You can't handle it. 法师说，比如说，就好像你有这个，当弟弟在的时候呢，你就会很开心；但弟弟不在的时候，你就觉得很空虚，你就不知道怎么办了。那法师的意思就是说，我们不知道怎么样去面对这个，当你没有的时候。And the way to handle it is with virtues. 那你是需要有。You cannot use emotion. You cannot use your brain. You cannot use material things. It has to be spiritual. 你必须要用这个用道德性来面对它。你有足够的德性，你就可以面对它。Cái tôi dạng cái phần này quan trọng. Phần quan trọng là như vậy nè. Hạnh phúc với thỏa mãn nó khác nhau như thế nào? Cái thỏa mãn á, là khi mình có mình thỏa mãn, khi mình không có mình không thỏa mãn. Mình không biết làm sao hết, mình không biết, không ai dạy mình làm sao mà giải quyết vấn đề khi mình không thỏa mãn hết. Cái cách duy nhất của mình giải quyết vấn đề khi mình không có hoặc là mình có là dùng cái đức mới giải quyết nó được. Cách duy nhất á, mà hạnh phúc á, phải dựa vào cái đức mới hạnh phúc được. Ok, thì cái mà phần lớn người ta người đời không thiếu hạnh phúc là ở đó là tại vì thiếu cái đức để mà giải quyết cái thiếu thốn hoặc cái có thừa. Questions, comments?
Thôi tôi chặn cô lại. Cô đi lật đường, trật đường quá rồi, càng ngày càng trật đường. Cái hạnh phúc nó không có liên quan đến cái ngã với cái huệ hết đó. Tôi đừng nói về hạnh phúc, tôi không nói về cái huệ hết đó. Hạnh phúc nó không cần huệ, vẫn hạnh phúc như thường. Ai cũng có quyền hạnh phúc hết đó, đều không cần huệ. Ok, không phải tiểu thừa đại thừa hết, cái này nói chung hết. Hạnh phúc là cái gì thôi? Hạnh phúc là cái đức. Có đức sẽ biết hạnh phúc, không có đức sẽ không biết hạnh phúc là cái gì hết. Con người đời ta chú trọng cái hiểu biết, tức là cái lý trí, cuộc sống lý trí, biết cho nhiều, biết cho đúng, đó mới cuộc sống lý trí thôi. Hoặc là ăn cho ngon mới cái thể xác thôi. Ok, hoặc là được người ta thương, thấy không? Có người chỉ mua thích nó là nhiều người thương tôi dễ sợ, người ta chuộng tôi dễ sợ, đó là mới tình cảm thôi. Ok, ba cái cuộc sống đó nó chưa phải là hạnh phúc, chỉ làm mình thỏa mãn thôi. Người đời người ta hiểu lầm cái thỏa mãn đối với cái hạnh phúc. Ok, chẳng hạn như có cái tình dục là mới cái thể xác thôi, mới là tình cảm thôi. Ok, làm sao mà hạnh phúc được? Mà người ta sống một đời ta chỉ đeo đuổi cái đó thôi á, thì làm sao mà có sự thăng bằng được trong một cuộc sống được? Tại sao nói như vậy? Cái trường hợp mà lớn tuổi rồi cái tình dục nó yếu rồi sao? Đó mình thiếu hạnh phúc hả? Thiếu thỏa mãn hả? Phải sửa soạn cái ngày đó chứ. Sao dài dữ vậy? Ngày mình còn sung sức, mình thỏa mãn tình dục mình cho đã, xong rồi vài năm nữa mình hết sức rồi, xài hết sức rồi, nên làm gì bây giờ? Mình sẽ thiếu hạnh phúc, mình sẽ thiếu cái sự thỏa mãn. Thành cái sự cuộc sống người thường, người đời ấy, sẽ thiếu sự thăng bằng, ta không biết hạnh phúc là cái gì hết. Ok. Nhưng điều bố thí người ta nghe, người ta hiểu lầm là bố thí phải cho tiền, người ta bạc, đâu cần phải cho tiền cho bạc đâu. Bố thí đủ thứ này. Gọi xã chứ nó gọi bố thí. Bố thí nó hiểu lầm. Any other questions? You want to translate or you translate already? Yes, Thomas. I was wondering which teaching period does the Earth Store Sutra belong to? Earth Store, I forgot already. Who remembers? Teaching period. It's a perfect teaching. So it's a lotus, and it's a fifth period. It's a perfect teaching. Teaches you to become a Buddha. Câu hỏi là cái pháp Địa Tạng này là cái pháp thời nào? Thời pháp nào? Cái pháp này là pháp thời viên pháp, là dạy cho chúng ta thành Phật. Okay? Period. I don't know how to translate that. 他问说，这个地藏菩萨的这个教的时期是在哪一个时期？那法师说是在那个 Lotus Nirvana 是这莲花涅槃圆花还是华？莲花圆花涅槃时期。Okay. Because it teaches you to become a Buddha. 因为他是在教你怎么样如何成佛。Any other questions? Yes. Dạy bao lâu đó? Một cái thời dạy bao lâu năm?
12 năm, 8 năm hoặc 22 năm. Đức Phật dạy muốn cái pháp này dạy 12 năm mới xong cái pháp này. Giống như Kinh Địa Tạng mình giảng đến năm thứ 3 rồi mình chưa xong đó. Okay. So question is, what are the years here? Years is the number of years it took him to explain it. So it's like our Earth Store Sutra. We're onto our 3rd year and we're not done. We're nowhere near completion yet. That's how long it takes to explain things. 他说那个就是那些年是什么意思？几年法师就是说这几年就代表说他所花的时间去解释这一部经，在那一段时期这样子。就比如说我们的地藏经花了3年，还在解释。Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? No questions, we can stop here. We are running over half an hour already. Thank you. All right. Muốn ai hỏi thì mình ngừng lại đây. Mình đã hơn 1 nửa tiếng rồi. Xin cảm ơn quý vị. Sư công tờ Doan Yên Phổ Trình Du San Bảo Sư Trung Ân Xia Chi San Tu Cu Rô Yêu Chiến Vân Trần Xi Phá Cụ Tì Xin 尽此报身，同生极乐国。I want you to know. Oh, by the way, you see how playful he is? You did a good job. Thấy con nhỏ nó vui vẻ dễ sợ không? Okay, we send Janice the bill later. Chạy ra tính tiền sau. He's happy or he's satisfied with it. Anyway, I want to tell you that I've been explaining Dharma for 4 years now, over 4 years, 6 years now, 7 years now, and I'm impressed that RJ asked the right question about happiness. No one dares ask me about happiness versus satisfaction. Dạy giảng pháp 17 năm rồi, mà cái cầu là cầu đầu tiên mà hỏi về cái hạnh phúc là cái gì. Người thông minh dễ sợ. He's very bright. I mean, he's a sleeper. I keep on telling you that, but no one seems to understand what I mean. I mean, he's so sharp. He asked the right question. He asked the whole time. He said, "So I'm dragged all the way here to roast meat. Let's see what I can salvage out of this thing here." Thành ra cái ông này cũng thông minh lắm, là tại vì 7 năm rồi mà tôi giảng mấy cái này mà không có ai nào hỏi về cái hạnh phúc là cái gì hết đó. Cái hạnh phúc là cái quan trọng lắm. Sống phải biết hạnh phúc chứ, hạnh phúc nó sống sao được. Thành ra cái ông này ông thông minh dễ sợ lắm, mà giỏi, trẻ mà giỏi.